Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Anh Minh Audio của mình. Cuối tập trước, sau khi Đàm Vân thi triển tài năng, đưa Hoàng Phủ Thánh Tông đứng thứ nhất trong thi đấu đan mạch ba tông, cùng với việc biết trình độ luyện đan của Đàm Vân đã đạt đến thánh giai đại đan sư, vì thế mà Đàm Đài Huyền Trọng đã quyết định phong hắn làm thủ tịch của nội môn đan mạch. Nhưng mà Đàm Vân biết được ở chức vị này cũng không kiếm được thứ gì tốt để phục vụ cho việc tu luyện sau này, thế là hắn cự tuyệt yêu cầu này của Đàm Đài Huyền Trọng luôn. Mà trong thời gian đó, Nhữ Yên Vô Cực cũng tuyên bố bắt đầu trận thứ hai luôn. Trận này là khí thuật thi đấu, cũng chia làm 3 trận giống như đan thuật vậy. Trận đầu tiên chính là xem bảo khí đoán ra tên cùng phẩm giai. Trận thứ hai là xem bảo khí đoán được tên, vật liệu luyện chế cùng tác dụng. Trận thứ ba là thi đấu luyện khí. Sau khi đã biết sơ qua nội dung thi đấu, thì ở trận đầu tiên, mỗi tông đều phái ra 50 tên đệ tử lên ứng chiến. Vì Trung Hán Đồng của Hoàng Phủ Thánh Tông đã chết, nên Thi Giao được lên thay thế từ hàng ghế dự bị. Ngay khi 150 tên đệ tử đã tập hợp đầy đủ, thì Nhữ Yên Vô Cực lớn tiếng nói: hiện tại bổn tông chủ tuyên bố, khí thuật thi đấu ván đầu tiên chính thức bắt đầu. Nội dung của ván này là xem bảo đoán tên cùng phẩm giai. Sau khi Nhữ Yên Vô Cực tuyên bố xong, thì Chư Các Vũ là người đầu tiên lên ra đề, theo đó là đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông và Hoàng Phủ Thánh Tông tiến lên nhận khảo hạch. Vừa lên đến nơi, Chư Các Vũ liền nói: thời gian trả lời là 10 hơi thở, người nào trả lời đúng sẽ được 10 điểm. Dứt lời, càn khôn giới của Chư Các Vũ lóe lên, theo đó một thanh phi kiếm trắng như tuyết đã xuất hiện trong tay nàng ta. Rất nhanh sau đó, thời gian 10 hơi thở đã qua, Chư Các Vũ liền thu lại tất cả ngọc giản để kiểm tra kết quả. Theo như kết quả kiểm tra, thì Hoàng Phủ Thánh Tông có 16 người trả lời đúng, đạt được 160 điểm. Vĩnh Hằng Tiên Tông có 39 người trả lời chính xác, đạt được 390 điểm. Khi Chư Các Vũ tuyên bố kết quả xong, thì Nhữ Yên Vô Cực cũng tiến lên ra đề. Lúc này thì đệ tử của Hoàng Phủ Thánh Tông và Thần Hồn Tiên Cung tiến lên nhận khảo hạch. Thấy đám đệ tử đã chuẩn bị xong xuôi, Nhữ Yên Vô Cực liền lấy từ trong càn khôn giới ra một thanh đại đao màu đỏ. Sau khi 10 hơi thở qua đi, Nhữ Yên Vô Cực liền thu hết ngọc giản của đám đệ tử để kiểm tra đáp án. Theo như kết quả kiểm tra, thì Hoàng Phủ Thánh Tông có 15 người trả lời đúng, đạt được 150 điểm, cộng với 160 điểm trước đó, nên tổng điểm cuối cùng của Hoàng Phủ Thánh Tông là 310 điểm. Thần Hồn Tiên Cung có 41 người trả lời đúng, đạt được 410 điểm. Nghe xong kết quả này, Đàm Đài Huyền Trọng thở dài một hơi rồi bước lên ra đề. Vừa lên đến nơi, hắn liền lấy ra một cây trường thương đen nhánh ra để làm bài thi cho Vĩnh Hằng Tiên Tông và Thần Hồn Tiên Cung. Sau khi thời gian trả lời kết thúc, Đàm Đài Huyền Trọng liền thu lại tất cả ngọc giản để kiểm tra. Rồi sau đó hắn lắc đầu nói: Thần Hồn Tiên Cung có 42 người trả lời đúng, được 420 điểm, cộng với 410 điểm trước đó, nên tổng được 830 điểm. Vĩnh Hằng Tiên Tông có 39 người trả lời đúng, nên được 390 điểm, cộng với 390 điểm trước đó, nên tổng được 780 điểm. Như vậy, tổng kết lại ván đầu của khí thuật thi đấu, Thần Hồn Tiên Cung đạt được 830 điểm, nên tạm thời xếp thứ nhất. Vĩnh Hằng Tiên Tông được 780 điểm, xếp thứ hai. Hoàng Phủ Thánh Tông được 310 điểm, xếp thứ ba. Đàm Đài Huyền Trọng vừa nói xong kết quả của ván thứ nhất, thì Nhữ Yên Vô Cực liền đứng lên tuyên bố bắt đầu ván thứ hai luôn. Mà nội dung trong ván này chính là xem bảo khí, rồi lấy tốc độ nhanh nhất để nói ra tên, thuộc tính cùng vật liệu dùng để luyện thành. Nói xong, Nhữ Yên Vô Cực nhìn về đám trưởng lão hỏi: hiện tại tông môn ta ai xuất chiến? Nghe vậy, một tên trưởng lão tiến lên nói: bẩm tông chủ, vì Độ Nhi Thác Bạc Chiến Thiên của ta đã bị Đàm Vân giết chết, nên hiện tại để Diêu Hân xuất chiến vậy. Còn bên phía Thần Hồn Tiên Cung thì Chư Các Vũ cử Lý Quý xuất chiến. Về phần Hoàng Phủ Thánh Tông thì vị trí này không còn ai khác ngoài Công Tôn Nhược Hy ra rồi. Sau đó, cả ba người liền bước lên đài dự thi. Khi thấy ba người đã vào vị trí, thì Chư Các Vũ nói: đầu tiên bắt đầu từ bản cung chủ ra 30 đề, tiếp đến là Nhữ Yên Tông chủ ra 20 đề, sau cùng là Đàm Đài Tông chủ ra 10 đề. Nếu như trả lời đúng thì được 10 điểm, còn trả lời sai thì bị trừ đi 50 điểm. Sau khi nói xong quy củ một lượt, Chư Các Vũ liền bắt đầu bài thi luôn. Lập tức trong tay nàng ta liền xuất hiện một hòn đá màu đen to bằng đầu nắm tay. Khi viên đá này vừa xuất hiện, thì Nhược Hy liền lên tiếng nói: ngàn năm ô thần thiết, thủy trúc tính. Nghe xong đáp án, Chư Các Vũ nói: Công Tôn Nhược Hy trả lời chính xác, Hoàng Phủ Thánh Tông được 10 điểm. Dứt lời, trong tay Chư Các Vũ lại xuất hiện một hòn đá toàn thân màu tím. Cũng như lần trước, khi hòn đá này vừa xuất hiện, thì Công Tôn Nhược Hy liền nói: Tử Huyền Thiết Thạch 800 năm, thổ thuộc tính.
Lần thứ hai Công Tôn Nhược Hy trả lời chính xác, làm cho Chư Cát Vũ có chút xao động, nhưng rất nhanh nàng ta cũng lên tiếng nói. Công Tôn Nhược Hy trả lời chính xác, Hoàng Phủ Thánh Tông được thêm 10 điểm nữa. Rồi tiếp theo sau đó, 28 đề mục còn lại, Công Tôn Nhược Hy đều một mình trả lời hết. Mà thấy Công Tôn Nhược Hy một mình vượt qua 30 câu hỏi, thì lúc này Chư Cát Vũ liền xuất hiện một chút bất an. Về phía Hoàng Phủ Thánh Tông, thấy Công Tôn Nhược Hy biểu hiện xuất sắc như vậy, làm cho Đàm Đài Huyền Trọng cười không ngớt, còn Nhữ Yên Vô Cực, trên mặt hắn cũng chớm hiện lên chút lo lắng. Sau đó hắn liền tiến đến trước ba người để tiến hành khảo hạch. Sau một thời gian, thì 20 đạo đề mục mà Nhữ Yên Vô Cực đưa ra, toàn bộ đều được Công Tôn Nhược Hy trả lời hết. Trông thấy đệ tử của tông môn mình xuất sắc như thế, Đàm Đài Huyền Trọng liền đứng dậy đi đến chỗ ba người, rồi hướng Công Tôn Nhược Hy nói. Nhược Hy, chỉ còn lại 10 đề mục cuối, người cố gắng trả lời cho tốt nha. Thế rồi Đàm Đài Huyền Trọng lần lượt lấy ra 10 loại tài liệu luyện chế. Và cũng không ngoài dự đoán, Công Tôn Nhược Hy đều một mình trả lời đúng hết. Đàm Đài Huyền Trọng ra đề xong thì liền trở về chỗ ngồi. Sau đó Nhữ Yên Vô Cực đứng lên tuyên bố kết quả. Hắn nói, trong ván này Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 600 điểm, cộng với 310 điểm trước đó, tổng cộng Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 910 điểm, vì thế tạm thời xếp thứ nhất. Thần Hồn Tiên Cung vẫn giữ nguyên 830 điểm lúc trước, nên xếp thứ hai. Vĩnh Hằng Tiên Tông vẫn là 780 điểm, nên xếp thứ ba. Công bố xong kết quả, Nhữ Yên Vô Cực liền tuyên bố bắt đầu ván cuối cùng của trận đấu luôn. Mà nội quy của ván này cũng giống như ván trước, đều là xem pháp bảo rồi nói ra phẩm giai cùng thuộc tính. Nếu trả lời đúng thì được 10 điểm, còn trả lời sai thì bị trừ 50 điểm. Trong ván này, Chư Cát Vũ vẫn là người đầu tiên lên ra đề. Kết quả là 30 đề mục của hắn đều bị một mình Công Tôn Nhược Hy trả lời hết. Kế tiếp đó là 20 đề mục của Nhữ Yên Vô Cực, kết quả thì cũng giống như trước, tất cả đều bị Công Tôn Nhược Hy trả lời. Thấy thế, Nhữ Yên Vô Cực liền hướng Công Tôn Nhược Hy trầm giọng nói, người căn bản không phải là đê giai đại khí sư. Mà Nhược Hy nghe vậy thì lạnh lùng nói, Nhữ Yên tông chủ, vãn bối có phải là đê giai đại khí sư hay không, thì cùng ngài có quan hệ gì sao? Nghe được lời này của Nhược Hy, làm cho Nhữ Yên Vô Cực tức đến phát điên. Mà Đàm Đài Huyền Trọng đứng ngoài thấy vậy thì cười lớn nói, Nhữ Yên tông chủ, không nên tức giận, tránh hại đến thân thể. Dứt lời, Đàm Đài Huyền Trọng liền quay sang Công Tôn Nhược Hy nói, nếu như ta đoán không sai, thì người không phải là đê giai đại khí sư, mà đã là cao giai rồi. Nghe thấy tông chủ nói vậy, Công Tôn Nhược Hy khom người nói, bẩm tông chủ, đệ tử hoàn toàn không phải là đê giai đại khí sư. Bởi vì đệ tử muốn cho sư phụ một cái bất ngờ nên mới làm như vậy, kỳ thực đệ tử đã là trung giai đại khí sư rồi. Nghe được lời này của Công Tôn Nhược Hy, thì Đàm Đài Huyền Trọng sắc mặt nghiêm túc nói, trong ván thứ ba này chỉ còn có 10 đề mục cuối cùng, nếu như ngươi có thể trả lời hết được, thì khi về tông môn ta sẽ có thưởng. Dứt lời, Đàm Đài Huyền Trọng lần lượt xuất ra 10 cái pháp bảo. Và kết quả cũng không có phụ sự kỳ vọng của hắn, khi Công Tôn Nhược Hy đều một mình trả lời tất cả. Sau đó, Đàm Đài Huyền Trọng hưng phấn nói, ván thứ ba thi đấu kết thúc, Vĩnh Hằng Tiên Tông và Thần Hồn Tiên Cung không giành được điểm nào, còn Hoàng Phủ Thánh Tông giành được 600 điểm. Kết quả cuối cùng, Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 1510 điểm, tạm thời xếp thứ nhất. Thần Hồn Tiên Cung 830 điểm, xếp thứ hai. Vĩnh Hằng Tiên Tông 780 điểm, thứ nhất đếm ngược. Đàm Đài Huyền Trọng vừa công bố xong kết quả, thì Nhữ Yên Vô Cực liền đứng lên tuyên bố bắt đầu luôn trận thứ hai. Quy tắc ván đầu của trận này là, mỗi tông môn phái ra 50 tên đệ tử, tiến hành xem bảo khí rồi ghi rõ thuộc tính cùng nguyên liệu chính dùng để luyện chế. Trả lời đúng được 20 điểm, còn trả lời sai sẽ bị trừ đi 20 điểm. Trong ván thi đấu này, Đàm Đài Huyền Trọng là người đầu tiên ra đề. Vừa lên đến nơi hắn đã lấy ra một thanh cực phẩm linh khí phi kiếm để khảo hạch đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung. Kết quả là Thần Hồn Tiên Cung có 43 người trả lời đúng, nên thu được 860 điểm. Còn lại 7 người trả lời sai, nên bị trừ đi 140 điểm. Vì thế ván này Thần Hồn Tiên Cung được 720 điểm, cộng với 830 điểm trước đó, nên tổng kết lại là được 1550 điểm. Rồi sau đó, Chư Cát Vũ tiến lên, lấy ra một thanh cực phẩm phi kiếm màu xanh để khảo hạch đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông. Kết quả Vĩnh Hằng Tiên Tông có 40 người trả lời đúng, nên thu được 800 điểm. 10 người trả lời sai, do đó bị trừ đi 200 điểm. Do vậy trong ván này, Vĩnh Hằng Tiên Tông đạt được 600 điểm, cộng với 780 điểm trước đó, nên tổng cuối cùng là 1380 điểm. Đến cuối cùng, Nhữ Yên Vô Cực xuất ra một thanh cực phẩm phi kiếm để khảo hạch đám đệ tử của Hoàng Phủ Thánh Tông.
Mà kết quả sau đó thì vô cùng thê thảm. Trong tổng số 50 người thì chỉ có 14 người trả lời đúng nên đạt được 280 điểm. Còn lại 36 người trả lời sai nên bị trừ đi 720 điểm. Thế là sau một hồi cộng trừ điểm số thì tổng điểm cuối cùng của Hoàng Phủ Thánh Tông bị tụt xuống còn 790 điểm. Ván thi đấu này vừa kết thúc thì lập tức tiến vào ván đầu của trận thứ hai, đó chính là khiêu chiến bảo khí. Kết quả là đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung lấy thực lực cao giai đại khí sư, khiêu chiến thành công thượng phẩm bảo khí nên giành được 800 điểm. Còn Công Tôn Nhược Hy lấy trình độ trung giai đại khí sư, khiêu chiến thành công trung phẩm bảo khí nên giành được 500 điểm. Còn về phía đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông, do chỉ khiêu chiến hạ phẩm bảo khí nên đạt được 300 điểm. Ván thi đấu kết thúc, kết quả cuối cùng, Thần Hồn Tiên Cung đạt được 2.350 điểm, Vĩnh Hằng Tiên Tông đạt được 1.880 điểm, còn Hoàng Phủ Thánh Tông chỉ có 1.090 điểm. Mà đúng lúc này, Đàm Vân liền tiến đến chỗ Đàm Đài Huyền Trọng nói: "Tông chủ, hôm trước lúc trên Tiên Sơn khôi phục thương thế, đệ tử có đem gia truyền bảo ngọc nhét vào trong ốc xá, hiện tại đệ tử muốn quay lại đó để lấy về." Đàm Đài Huyền Trọng thấy thế thì liền bảo Thẩm Tố Băng đi cùng Đàm Vân, đề phòng trường hợp Nhữ Yên Vô Cực sai người ám toán. Nhữ Yên Vô Cực ngồi cạnh nghe Đàm Đài Huyền Trọng nói vậy, thì liền nói: "Các ngươi yên tâm đi, bổn tông chủ ta muốn giết Đàm Vân thì sẽ quang minh chính đại giết hắn, chứ cần gì phải sai người lén lút đi giết." Đàm Vân nghe vậy thì lên tiếng nói: "Nhữ Yên tông chủ nói không sai, hiện tại vãn bối đến Vĩnh Hằng Tiên Tông để thi đấu, nếu không may vãn bối chết ở đây thì lại để cho quý tông mang tiếng xấu muôn đời." Nói xong, Đàm Vân liền quay sang Đàm Đài Huyền Trọng nói: "Đệ tử đi một lát sẽ trở lại, không cần thủ tịch phải đi cùng." Đàm Đài Huyền Trọng nghe vậy, thì sau một hồi trầm ngâm cũng đồng ý để Đàm Vân đi một mình. Khi thấy tông chủ đã chấp thuận, Đàm Vân liền lấy ra phi kiếm bay đi, chớp mắt đã biến mất ở cuối chân trời phía xa. Nội dung của tập này đến đây là kết thúc rồi. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để nhận được thông báo khi mình ra video mới nhé.